cảm với chị Nhật, tại sao anh lại gửi cái thư này cho chị Nhật vậy? Thư gì? Cái này có em được gửi đâu. Hay là anh không dám thừa nhận đấy? Thế chứng tỏ là em vẫn anh vẫn chưa tin tưởng em đúng không? Nên là chắc chắn người ta biết được quá khứ của em với Phương Nhật thì người ta cũng sẽ biết được như thế. Chị bảo là giống chữ của cô Vân ấy. Đúng là chữ của cô Vân rồi. Cái này hóa ra là cô Vân viết thôi. Mình phải làm kiểu gì bắt được quả tang thì cô ấy mới nhận. Mà lần này em cũng tha cho cô ấy đâu. Bây giờ nếu mà mình thấy cô Vân ấy, mình cứ giả vờ như kiểu là mình đang giận nhau. Hôm nay em đến em nhìn thấy chị cũng buồn buồn. Bây giờ hết buồn chưa? Mình xe vật liệu hôm qua lấy về mình còn chưa được tổng hợp lại. Cái công trình đường mới lên khu du lịch của địa phương đấy thì bây giờ cũng mở đường xong rồi, giờ chỉ chờ làm sửa lại cái mặt bằng, sau đó là lấy hết sắt thép các thứ nữa, nên đấy là đổ bê tông. Cái giai đoạn này cũng rất là quan trọng, mình phải kiểm tra thật sát sao mới được. Mà còn cái chuyện này nữa, mình còn chưa giải quyết xong. Cái thư của anh Hằng gửi cho chị Nhật này, biết mình phải giải quyết thế nào thì có nên nói cho chị Nhật rõ ràng cái chuyện này không nữa? Bây giờ mà nói ra thì chả biết là chị ấy có nhận hay không, và mình cũng không biết là chị Nhật có đáp lại tình cảm của anh Hằng như thế hay không nữa. Hay là hai người vẫn còn qua lại với nhau mà mình không biết. Giờ mà nói ra thì cũng không biết là chị ấy có thú nhận với mình không, mà cái này chỉ là thư từ một phía của anh Hằng thôi. Mình cũng không biết là chị Nhật có đáp lại tình cảm của anh ấy hay không nữa. Mình nên làm thế nào bây giờ? Hay là bây giờ mình lấy bức thư này lên gặp chị Nhật nói rõ đi. À, cũng không được. Bây giờ mình cũng không biết là chị Nhật có tình cảm với anh Hằng hay không. Lỡ đâu mà hai người có tình cảm thật thì mình lấy cái này lên nói thì chị Nhật lại giận mình thì sao nhỉ? À, bây giờ muốn cởi nút thắt thì chắc là phải tìm người thắt nút thôi.
khi nào mình lên nói chuyện với anh Hằng xem thế nào. Chắc là mình phải nên gặp anh Hằng làm rõ cái chuyện này mới được. Bây giờ mà mình tự nhiên đi gặp chị Nhật, lỡ đâu mình lại nghi oan cho chị ấy thì sao? Cả anh Hằng nữa. Mình phải lên hỏi xem cái bức thư này có đúng là anh Hằng gửi cho chị Nhật không. Chứ bây giờ lỡ đâu không phải của anh Hằng thì mình lại nghi oan cho ấy. Đợt trước thì anh Hằng cũng gửi gắm chị Nhật với mình rồi, cũng không có lý nào anh ấy lại làm như thế. Bởi vì trước giờ con người của anh Hằng rất là đàng hoàng, không phải là con người thích làm những cái chuyện sau lưng thế này. Cho mình phải nên gặp anh Hằng và rõ xem thế nào đã. Sợ lại có người chia rẽ mình với chị Nhật thì sao nhỉ? Mình phải làm rõ chuyện này bây giờ. Mà không biết là bây giờ anh Hằng đang ở cơ quan hay là ở nhà. Hôm nay không biết anh ấy có đi làm không? Gọi điện hỏi anh ấy xem thế nào. Alo. Alo, anh Hằng à? Vâng. Anh đang ở đâu đấy? Anh em ở này đang ở nhà mà. Chuyện gì đấy? Anh à, em có chút chuyện muốn gặp anh nói chuyện thôi mà, không có gì đâu. Không biết là hôm nay anh có rảnh không? Em nên gặp anh nói chuyện một chút nhé. Ngay tại cái lại nhà mà. Vâng vâng. Thế thì anh chờ em một chút, em đi lên nhà anh gặp anh nhé. Vâng, có gì anh cứ lên. Vâng. Chắc mình đi lên luôn. Một tí sợ anh ấy lại đi đâu.
ra ngoài thì đi đâu lại có mùi đấy, cái gọi gì ở đây bên đây đây là gì? Không biết là lên chưa? Gọi đúng đấy. Đấy là Em chào anh. cái đây rồi. Hôm nay mày anh đâu rồi? Cả biết sắp thế bảo là mấy ly nữa. Hai ba người nó bảo đi ra ngoài thì đi đâu? Nó bảo ra ngoài. Thế thì làm gì? Hôm nay anh đừng Ừ. Em ở nhà. Lúc đấy thấy anh gọi điện thoại bảo là anh lên đây có chút việc, thế có việc gì? em có câu chuyện muốn hỏi anh, Có chuyện gì? chuyện liên quan đến chị Nhật. Thì có Nhật. Vâng. Thì em Thế có gì thì anh cứ hỏi đi. bây giờ em hỏi thật anh nhé. Anh Cứ nói đi. anh còn có tình cảm với chị Nhật không? Tình cảm với Nhật à? Vâng. Nhưng mà sao anh lại hỏi chuyện đấy? Vì em nghĩ là anh vẫn còn tình cảm với chị Nhật nên em muốn lên đây để nói chuyện rõ ràng với anh xem thế nào. Sao anh lại hỏi như thế? Nếu mà nhưng mà em chỉ muốn hỏi là bây giờ anh còn có tình cảm với chị Nhật không? Anh trả lời em chuyện đấy đi. Thật ra thì em cũng chả còn tình cảm gì với Nhật nữa đâu. Anh không có tình cảm gì với chị Nhật đâu. Có. Thì từ lúc đấy mình hai vợ chồng lên ly hôn sau là cũng không tính đến những chuyện đấy nữa. Nhưng mà thế tại sao anh lại gửi cái này cho chị Nhật vậy? Vì cái gì? Có được vì cái gì đâu. Thế cái này không phải của anh à? Cái gì cơ? Anh bảo là không có tình cảm với chị Nhật, tại sao anh lại gửi cái thư này cho chị Nhật vậy? Thứ gì? Anh đọc xem có phải là thư của anh không? À không. Cái này có phải em được gửi đâu. Thế Cái ai gửi đấy chứ. nhưng mà cái này là nét chữ của anh đúng không? Không phải đâu. Cái này có phải nét chữ của em đâu. Đây là chữ khác mà. Thế tại sao người ta lại viết rõ ràng đây là đây, tên anh có thứ đây, anh ký tên đây. Chứ dạo này anh có xích minh vai không? Hay là có người cố ý muốn chia rẽ chỗ anh với Nhật đây? Không, em có xin minh với ai đâu. Thế xem cái tờ này anh đã đưa cho Nhật xem chưa? Chưa, cái này trước thì có người đưa cho em bảo là anh Hằng nhờ đưa cho chị Nhật, mà em vô tình em đọc được nên là em cũng chưa được gửi cho chị Nhật, cũng chưa cho chị ấy xem đâu. Dạ. Thế thì ai là người đưa cho? Hôm nay em đang đi làm ở ngoài công trường thì có một đứa trẻ nó gửi cái này cho em, còn nói rõ ràng bảo là cái này là của chú Hằng gửi cho cô Nhật, và thế bảo em là phải đưa tận tay cho chị Nhật, nhưng mà lúc đấy em cũng vô tình đọc được nên là em không biết là phải xử lý như thế nào nên em cũng chưa nói cho chị Nhật biết đâu. À, thế là anh mới chưa cho Nhật biết đâu phải không? Chưa anh. Thật sự thì không phải là em gửi đâu. Cái này không biết là ai gửi đâu.
Chứ là có ai muốn phá chỗ anh với Nhật không cho hai người đến với nhau được thì người ta làm như vậy chứ. Nhưng mà có chắc chắn cái này không phải là của anh không đấy, hay là anh không dám thừa nhận đấy? Có chứ, chắc chắn chứ. Này làm gì là của em đâu. Nhưng mà nếu không phải là anh thì ai lại biết rõ được câu chuyện của hai người như vậy? Đọc những câu từ trong này em chỉ nghĩ có thể là anh thôi. Trong cái câu chuyện này, cái người viết ở giấy này thì chắc chắn người đấy cũng sẽ tiếp xúc với mình rất là nhiều, thì người ta mới hiểu được câu chuyện của em với Nhật với lại số của anh nữa, thì người ta mới nắm bắt được, thì người ta mới viết được những cái dòng chữ như thế. Bây giờ anh thử tính xem ở trong khu vực của bên anh ấy, với tiếng Nhật ấy, liệu có ai thắc mắc gì không? Chỗ em thì không có ai đâu. Trước giờ thì em cũng không xích mích với ai nhiều, với cả chị Nhật cũng vậy. Nói chung thì tờ giấy này chắc chắn người ta đã xác định, người ta gửi cho anh ấy thì người ta đã âm mưu rồi, người ta đã có chủ mưu trước ở đấy rồi, thì người ta mới làm cái tờ giấy này, người ta gửi cho anh chứ. Chứ như em bây giờ em thích em làm thì em cần gì em là gì như thế, đúng không? Em thích thì em lên đấy em nói chuyện trực tiếp với Nhật luôn, chứ là gì phải đơn thư là Em cũng nghĩ là như vậy, nhưng mà em đọc qua những cái lời ở trong này em vẫn nghĩ không biết là có phải là anh không. Tại vì đợt trước anh cũng gửi gắm chỗ chị Nhật với em rồi. Em cũng nghĩ là nếu mà là anh thì anh cũng không có lý do nào để làm như vậy. Nhưng mà em em thấy phân vân nên là em mới lên đây gặp anh nói chuyện, hỏi anh xem rõ ràng cái chuyện này như thế nào. thế chứng tỏ là em vẫn anh vẫn chưa tin tưởng em đúng không? Không phải là không tin tưởng mà là bây giờ cái bức thư này nó viết rõ ràng câu chuyện của hai người. Ừ, như thế này thì em nghĩ chỉ có người trong cuộc thì mới hiểu được như thế này thôi. Bởi vì ấy, trước đấy thì anh em mình có nói chuyện, thì em có nói chuyện với anh rồi, còn chuyện của Nhật thì hiện tại chỗ em với Nhật chắc chắn sẽ không quay lại được với nhau nữa, còn chỗ anh với Nhật ấy thì lúc đấy em cũng đã gửi gắm chỗ Nhật để cho anh rồi, để sau này để anh chăm sóc rồi, chứ bây giờ mà anh không tin tưởng chỗ em này chỗ Nhật nữa thì anh nói như thế thì chẳng khác gì anh đang nghi ngờ em với chỗ Nhật đang quay lại cả. Bây giờ tự nhiên lại có cái bức thư như thế này, đó là còn nói rõ cái câu chuyện của hai người ở trong này nữa, nên là em cũng thấy phân vân. Em cũng không hẳn là nghi ngờ anh với chị Nhật đâu, mà em thấy chuyện này nó không rõ ràng nên là em nên lên đây hỏi anh cho rõ. Nói chung thì nếu mà ai gặp trường hợp này chắc chắn như ai sẽ nghi ngờ thôi, nhưng mà theo anh, em cái tờ là giấy thư gửi này thì không phải em viết nhất, thứ hai thì dòng chữ này nó không phải của em. Anh có thể anh xem lại những cái dòng chữ với lại mọi người làm ở cạnh mình ấy, hay là ai có anh đang ghen ghét với số Nhật, hay là họ đang muốn chia rẽ hai người ấy, thì có thể người ta sẽ viết, có thể người này chắc chắn cũng sẽ biết được quá khứ của em với số Nhật, thì người ta cũng sẽ viết được như thế. Bây giờ cái chuyện mà người không thích em với chị Nhật đến với nhau ấy, chỉ có một là anh Ký, hai là cô Vân thôi. Nhưng mà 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 chỗ ký thì, nhưng mà chỗ ký có hay em tiếp xúc với mọi người, với mọi người có hay kể chuyện về cái chỗ của em với Nhật không, mà ký có thể ký mà là ký nắm được? anh Ký thì chắc là cũng nghe qua câu chuyện của mọi người rồi, nhưng mà chắc là anh ấy không không hiểu rõ bằng cô Vân đâu. Cô Vân hiểu rõ câu chuyện của chị Nhật hơn.
anh xem lại những cái dòng chữ này xem có nhớ ra dòng chữ của anh không, quen thuộc không. Còn mấy cái dòng chữ này thì em xem thì số ký thì cũng đã từng viết cái tờ giấy trước đề nghị tốt nghiệp này, với lại cũng có nộp tiền phạt thì viết thì anh bên em cũng có bắt viết mấy tờ đơn như thế, nhưng mà chữ này như không giống chữ của ký đâu. Bây giờ anh xem lại xem. Công nhận Nét chữ này khác lắm. chữ của anh ký thì xấu hơn một chút. Nhưng mà chữ này em nhìn thấy quen quen nhưng mà cũng không nhận ra là chữ của ai. Hình như là em có thấy ở đâu rồi đấy. Nhưng mà kiểu cũng có nhiều người viết có nét chữ giống nhau nên là không thể phân biệt được. Đúng rồi đấy. Bây giờ phải cái này bây giờ phải lấy cái con dòng chữ của ai đấy để mà nét chữ giống nhau để mà so xem là của ai thì đã biết. Nhưng mà anh khẳng định cái nét chữ này, cái bức thư này không phải là của anh gửi cho chị Nhật đúng không? Làm gì của em đâu, của em chỉ nhận luôn. Thế là được rồi. Thế em cảm thấy nhẹ lòng hơn rồi. Bây giờ ấy tốt nhất bây giờ anh về rồi nói chuyện với Nhật, sau là hai bên người tự điều tra xem bức thư này là của ai. Người ta đã biết được một lần đấy, chắc chắn người ta sẽ biết thêm lần hai, cho nên mọi người hãy để ý một chút thì chắc chắn sẽ nhận ra thôi, vì người ta đang cố tình để phá hạnh phúc của hai người đó. Vâng. Em cũng xin lỗi anh vì chuyện này nhé. Em xin lỗi vì đã nghi ngờ anh. Thật ra thì cái bức thư này nó cũng rất là nhạy cảm, tại vì em cũng không biết là có phải là của anh gửi cho chị Nhật không, nên là em mới lên đây để hỏi anh. Còn bây giờ em đã biết câu trả lời rồi. Cái bức thư này không phải là của anh thì em cảm thấy nhẹ lòng hơn rồi. Không có gì đâu, nói chung thì kể cả ai cũng thế thôi, ai gặp tình huống này thì kiểu gì mình cũng sẽ nghi ngờ về cái đấy chắc chắn rồi, nhưng mà chính xác là không phải của bạn, là của em. Bây giờ anh cứ về sau là điều tra xem cái tờ thư gửi này xem là ai gửi, thì anh cứ điều tra từ đấy ra thì kiểu gì sẽ khác. Bây giờ ấy không phải là một bước đâu, kiểu gì người ta sẽ gửi thêm một hai lần nữa. Vâng. Thế mà em còn chưa tìm hiểu kỹ thì em đã nghi oan cho hai người rồi. Em cảm thấy có lỗi của anh ạ. Em xin lỗi anh nhé. Chỗ em thì không sao đâu, nhưng mà còn chỗ Nhật, anh nhận được bức thư này anh đã làm gì Nhật chưa đấy? Là chưa anh. Em cũng chưa nói chuyện gì với chị Nhật thôi. Em cũng còn giấu chị ấy thôi. Rồi tốt nhất thì có gì thì bảo ban nhau thôi, đừng có bảo là vì cái bức thư này rồi hai người cái cọ nhau là không tốt đâu. Em cũng nghĩ như vậy. Em cũng bảo là bây giờ mình phải tìm hiểu cho thật kỹ. Đúng rồi đấy. Phải nắm rõ được sự thật thì mình mới dám nói với chị Nhật. Đúng rồi, Nên là sao rồi? em cũng chưa nói gì với chị ấy đâu. Như bao bây giờ ấy, tốt nhất anh về ấy, anh cầm cái tờ giấy này nữa về đưa cho Nhật nữa để hai người thảo luận xem là như thế nào, chứ anh không cần phải giấu giếm làm gì đâu, bởi vì việc này không phải là chỗ em với Nhật, cho nên không phải suy nghĩ về chuyện đấy. Có gì thì về nhà rồi bảo ăn nhau rồi nói rõ ràng ra đi, chứ đến lúc bảo là che giấu rồi giận người này giận người nọ thì cả ai hiểu ai, đến lúc kia là khổ ra. Dạ vâng. Thế này về em sẽ nói chuyện với chị Nhật. Lát nữa về em sẽ nói cho chị Nhật biết chuyện này. Đúng rồi. Hôm trước thì em cũng lên gặp chị Nhật nhưng mà cũng mấy lần định nói, nhưng nghĩ lại vậy thôi. Bảo là về suy nghĩ lại xem thế nào đã. Thế kiểu gì hôm đấy lên lại giận phải không? Em cũng lúc đấy thì em cũng chưa nghĩ nhiều, vừa mới đọc xong bức thư này em cũng cảm thấy hơi giận chị Nhật một chút, nhưng mà em cũng chưa biết là cái này có thật sự phải là hai người qua lại với nhau không, nên là em cũng không nói gì đâu. Đợt sau ấy, nếu mà có chuyện gì như thế thì về là thì cứ về đến đấy thì cứ mở ra rồi hai người thì cùng nhau nói chuyện luôn.
nếu có thì Nhật cũng bảo có thôi, chứ không phải là người ta che giấu cho anh để làm cái gì cả. Vâng, em biết rồi, lần sau em sẽ rút kinh nghiệm. Có gì anh thông cảm cho em nhé. Không có gì đâu, nếu mà sau này có chuyện gì thắc mắc thì cứ lên đây tự gặp nói chuyện được, không sao đâu, không có vấn đề gì đâu. Quan trọng là bây giờ đối Nhật thì em cũng đã gửi gắm cho anh rồi, nên có chuyện gì thì cũng phải xem xét kỹ lưỡng rồi hắn mới nói ra. Cái những chuyện này cũng thế. Thế thì cái ra hôm đấy anh về anh gặp chuyện như thế thì mình có phải hai người nói chuyện luôn, bàn bạc nhau luôn, hay là có phải như thế không gì đấy thì hỏi tới Nhật thì Nhật cũng nói ra luôn, có gì đâu. Em cũng biết là cái chuyện này tất cả tại em thôi, tại em không rõ ràng từ đầu nên là mới xảy ra chuyện như thế này. Bây giờ em đã biết là không phải anh với chị Nhật qua lại với nhau là được rồi. Đúng rồi đấy. Lát nữa em sẽ lên tìm chị Nhật để nói chuyện lại với chị ấy. Kể cả bây giờ em nói thế anh chưa tin tưởng mấy thì anh về anh cứ lấy cái tờ giấy này này để cho Nhật xem, dương Nhật xem chứ mắt là Nhật biết, vì chứ của em xưa thì Nhật cũng biết rồi. Cái đấy thì anh yên tâm đi, thì em cũng biết cái tính biết tính của anh mà, anh không nói dối em bao giờ. Đúng rồi. À, em nghĩ chắc là bây giờ chị Nhật đang buồn vì cái chuyện hôm qua em lên đấy em còn giận lỗi chị ấy, chắc nữa em phải lên đấy xin lỗi chị ấy. Nếu thế thì bây giờ tốt nhất anh lên đấy để nói chuyện luôn đi, Mà nói chuyện rõ ràng vào, chứ không bây giờ tất Nhật còn đang ngồi nhà buồn ở nhà đấy. thế chắc là em xin phép em đi tìm chị Nhật luôn này. Thôi được rồi, có gì thì anh cứ về rồi nói chuyện rõ ràng vào đi. Chứ lần sau có chuyện gì thì nói luôn, đừng các bà cũng rồi đến lúc hai người giận nhau đến lúc lại bảo là không hợp nhau gì đấy, cái khổ ra. Anh cảm ơn anh nhé. Được. Em đi về. Anh về cẩn thận. Sau cái chuyện này chắc chắn là có người không thích Đỗ Mùi với Nhật đến với nhau thì người ta mới viết cái tờ giấy này thôi. Với lại cái người này, cái tờ giấy này thì người này cũng tìm hiểu kỹ ra phết đấy, ta mới viết được những dòng chữ này đấy. Bây giờ mình biết rõ cái chuyện này không phải là anh Hằng với chị Nhật qua lại với nhau là mình thấy yên tâm rồi. Bây giờ nói chuyện với anh Hằng xong thấy tâm lý thoải mái ra đấy. Mình đi về tìm chị Nhật đấy.
cái rồi đi làm cái tiền. Hôm nay mỗi người chị nhà thôi. Dạ. Em lên đây tìm chị nói chuyện với chị ấy. Cái chuyện hôm qua em buồn buồn đấy, chị có biết tại sao không? Tại cái này. Chị đọc đi. Chị cứ đọc. Cái này là thư của anh Hằng viết cho chị đấy. Vâng. Không phải chữ của anh Hằng. Thế thì đúng rồi. Cái này hôm qua em đang làm ngoài công trường ấy, tự nhiên có một đứa bé đến, nó bảo là cái này của chú Hằng gửi cho cô Nhật, bảo em chuyển tận tay cho chị, nhưng mà em nhận rồi. Đó là hôm sau em vô tình em đọc được cái nội dung ở trong này. Lúc đầu em không biết, em cứ tưởng là cái này thư của anh Hằng gửi cho chị thật, nên em mới giận chị đấy. Không phải chữ của anh Hằng nữa. Em mấy lần em định nói với chị rồi, nhưng mà nghĩ đi nghĩ về lại thôi. Em đang nghĩ bảo là không biết cái này có phải là thư của anh Hằng thật không. Lỡ đâu em nói ra thì chị lại nghĩ bảo là em nghi ngờ chị thế này thế nọ. Là em cầm cái bức thư này em nên nói chuyện trực tiếp với anh Hằng rồi. Anh ấy bảo là cái này không phải là thư của anh Hằng đâu. Rồi em mới về đây gặp chị. Em vừa ở nhà anh Hằng về. Nhưng mà cái này không biết là ai viết nữa. Người này chắc là cũng ở gần mình thôi, chắc cũng tiếp xúc với mình nhiều, nên là người ta mới biết được cái câu chuyện của chị với anh Hằng, biết được tường tận như thế, làm em cứ tưởng là thư của anh Hằng thật cơ. Còn biết về quá khứ của chị với anh Hằng nữa. Rồi là em không biết chữ của anh Hằng như thế nào, nên là em cũng không phân biệt được, cứ tưởng đây là nét chữ của anh ấy. Cái chữ này không biết là chữ của ai. Dạ, chữ này chị nhìn thấy quen quen. Em cũng thấy quen quen mà, nhưng mà không biết là chữ của ai nhỉ. Hình như là mình có thấy rồi ấy. Đợt trước thì anh Ký viết thư, cái bức thư gửi ở cửa kia cho chị, nhìn không giống cái chữ này đâu, chữ anh Ký nhìn xấu hơn. Mà cái này ngoài anh Ký ra có ai nhỉ? Bây giờ chỉ có những người nào mà không muốn em với chị đến với nhau ấy thì người ta mới làm cái chuyện này thôi. Chị có xích mích với ai không cái thời gian vừa rồi ấy? Em chỉ nghi ngờ chỗ anh Ký với cô Vân thôi, mà không biết là có phải cô Vân không ấy. Dạ, chị bảo là giống chữ của cô Vân á. Em thấy hơi giống giống lắm nhỉ. Nhưng mà ở đây có cái giấy tờ nào có nét chữ của cô Vân không chị? Mình lấy về đây so sánh xem có phải không. Xem thằng tí em có không. Tại vì đợt trước mấy cái giấy tờ này em cho cô Vân ký, nhưng mà cũng có chữ ký của cô Vân ấy. À đây rồi. Đây. Chỗ này hôm nọ
Em vừa bảo cô Vân tổng hợp lại cái số liệu vào quyển sổ này cho em. Đây, nét chữ của cô Vân đấy. Chị thấy giống không? Nhìn. Thế mà lúc đầu em không nghĩ ra chứ. Em cảm thấy cái nét chữ này quen quen nhưng mà không biết là chữ của ai. Thế rồi, đúng rồi chị ạ. Đúng nét chữ của cô Vân rồi. Cái này hóa ra là cô Vân viết thôi. Thế mà làm em cứ tưởng là anh Hằng viết, làm em hiểu lầm anh Hằng với chị. Em xin lỗi nhé. Hôm trước thì em lên đây em cũng có hơi một chút buồn, không phải là hoàn toàn em do em giận chị đâu, mà em đọc những câu từ này xong em cảm thấy hơi buồn trong lòng thôi. Nhưng mà bây giờ mọi thứ đã được giải đáp rồi. Em cũng xin lỗi chị nhé. Hóa ra tất cả mọi chuyện là do cô Vân gây ra thôi. Chắc là từ cái hôm mình đuổi cô Vân đi đấy, cô Vân ấm ức nên là mới quay lại làm cái chuyện này thôi. Chả hiểu cô Vân này nghĩ cái gì nữa. 5 lần 7 lượt toàn thích phá đám chuyện của mình. Mà cái chuyện này em nghĩ chắc cô Vân làm như này không không đơn giản chỉ là một bức thư đâu. Em nghĩ chắc cô ấy đang lên một cái kế hoạch gì đấy. Nên là bây giờ mình biết đầu đuôi câu chuyện rồi, nhưng mà mình cứ giả vờ như kiểu là không biết gì đi, để dụ rắn ra khỏi hang, xem cô Vân còn muốn giở cái trò gì nữa. Thế thì bây giờ thế này nhé, em cứ giả vờ buồn buồn như là em chưa biết gì, thì cô Vân cứ tưởng là cô ấy đạt được theo ý nguyện của cô ấy rồi. Đó là nếu mà cô Vân triển khai về cái bước tiếp theo thì mình sẽ tìm cách bắt quả tang cô ấy, không để gửi cho cô Vân nhởn nhơ này mãi được. Mà bây giờ mình cầm cái này đi bảo ép cô Vân nhận thì cô ấy cũng không chịu nhận. Em biết cái tính của cô ấy rồi, mình phải làm kiểu gì bắt được quả tang thì cô ấy mới nhận. Mà lần này em không tha cho cô ấy đâu. Dám viết cái bức thư giả mạo thì làm hại người khác như thế này. Được rồi, lần này mình phải tìm cách nào bắt được tận tay cô ấy, để xem nếu mà cô ấy còn làm cái gì sai trái nữa thì mình sẽ đưa lên công an chứ. Em xin lỗi chị nhé. Mà cũng may là em còn đi hỏi anh Hằng, anh ấy cũng đã nói rõ cho em biết, nên là em mới biết cái này không phải là của anh ấy. Em thấy mình có lỗi quá, chưa hiểu đầu đuôi câu chuyện gì mà em em đây đã giận chị rồi. Chị đừng giận em nhé. Bây giờ mình cũng đã biết được đầu đuôi câu chuyện rồi. Cái trước mắt quan trọng nhất là mình phải tìm cách nào đấy để bắt được quả tang cho cô Vân đấy, để cho lần sau cô ấy không dám làm những chuyện như thế này nữa. Nếu không thì mình cứ suốt ngày bị cô ấy làm phiền thế này, ảnh hưởng đến cuộc sống của mình nữa. Nếu như cô ấy làm cái điều gì quá đáng hơn, mình có thể là đưa lên công an cho cô ấy bị công an phạt nữa. Chị nhận này, bây giờ ấy, nếu mà mình thấy cô Vân ấy, mình cứ giả vờ như kiểu là mình đang giận nhau đi. Nói chuyện thì cứ ai cũng buồn buồn ấy, xong là mình cứ tỏ vẻ như kiểu là mình có chuyện buồn, mình giận nhau cho cô ấy như kiểu là đạt được ý nguyện ấy. Cô ấy sẽ tìm cách để gây thêm rắc rối cho mình đấy. Đến lúc đấy thì mình mới có cơ hội để bắt tận tay cô ấy. Khi nào mà mình gặp cô Vân thì chỉ nhớ phải làm như những lời em nói, thì cứ giả vờ như kiểu là mình giận nhau.
chuyện này bây giờ cứ tình thế nhé chị nhé. Em sẽ giữ lại cái tờ giấy này để mai kia mình bắt được cô ấy, mình còn có thêm bằng chứng để tố cáo cô ấy. Không biết là mẹ chị sắp về chưa nhỉ? Hôm qua em lên em còn buồn nhưng không nói gì đấy, làm chắc là cũng làm chị với bác gái suy nghĩ nhiều rồi đúng không? Hôm nay em đến em nhìn thấy chị cũng buồn buồn, bây giờ hết buồn chưa? Lát nữa mẹ chị về, chị giúp em giải thích với bác gái thôi nhé, không thì em sợ bác gái lại suy nghĩ thế này thế nọ ấy. Mà không biết là mẹ chị đi bóc măng hay đi đâu nhỉ? Ừ, cứ đi đi bảo là đi lên rừng kiếm tiền thôi. Thì cứ chờ ở nhà chờ lát nữa, chắc là bác gái cũng sắp về rồi, giờ cũng thấy nắng lên cao rồi, cũng muộn rồi. Hay lát nữa mình ở nhà nấu cơm chờ bác gái nhỉ?